Xin chào mọi người, mình là Tiến đến từ Fobiso và hôm nay mình sẽ chia sẻ đến cho chúng ta cách thực hiện và render ra một khung cảnh với Corona Render tên là Depth Fill và Bokeh. Trước tiên chúng ta sẽ tìm hiểu về Depth Fill và Bokeh là gì. Chúng ta sẽ cần có những điều kiện như thế nào để có thể tạo được hiệu ứng như thế này nhé. Đầu tiên, Depth Fill hay còn được gọi là xóa phông là một hiệu ứng mô phỏng lại cách thức hoạt động khi mắt của chúng ta tập trung quan sát vào một điểm ngoài thực tế. Lúc đó tất cả những gì còn lại xung quanh sẽ bị làm nhòe và out nét đi. Rồi thì chúng ta sẽ sử dụng Depth Fill cho những trường hợp như thế nào? Thì mục đích của Depth Fill là để cho người xem có thể nhanh chóng nắm bắt được chủ đề của bức ảnh và loại bỏ đi những đối tượng nền không cần thiết ra khỏi sự tập trung của họ. Tiếp đến là Bokeh. Bokeh được tạo ra khi chúng ta đặt một hoặc là nhiều đối tượng highlight nằm trong vùng bị xóa phông. Điểm highlight đó sẽ được khuếch đại lên về hình dáng và nhòe đi. Kết hợp với Depth Fill và chúng ta sẽ nhận được một chủ thể rõ nét và một phông nền rất là ấn tượng như thế này. Thì để có thể tạo ra được hiệu ứng như trên thì sau đây sẽ là những thông số cơ bản mà chúng ta sẽ cần phải nắm bắt trước khi đi vào thực hành nhé. Thì trong bức ảnh ở đây chúng ta sẽ có 3 thông số mà mọi người sẽ cần tập trung vào. Thứ nhất là Focus Distance. Focus Distance sẽ là khoảng cách từ cảm biến của camera cho đến điểm được lấy nét. Ở điểm được lấy nét được gọi là Focus Point. Và cuối cùng Narrow Depth Fill là cái khoảng cách mà hình ảnh sẽ được nét nhất trong cái vùng này. Cái khoảng cách Narrow Depth Fill càng rộng thì những cái đối tượng mà được lấy nét sẽ nhiều hơn. Thì càng gần Focus Point thì đối tượng sẽ càng nét, và càng xa Focus Point thì những cái đối tượng nó sẽ càng mờ nhiều hơn. Thông số kế tiếp mà mọi người sẽ cần lưu ý đó là về F number, hay gọi là khẩu độ của chúng ta. Thì khẩu độ càng lớn, ví dụ F là 22 thì những đối tượng của mình nó sẽ xóa phông rất là yếu thôi. Nó vẫn thấy được cái đường nét của nó chỉ hơi mờ đi thôi. Còn khi F number rất là thấp, F bằng 2.8, bằng 1.4 chẳng hạn, thì cảnh nền của chúng ta hầu như nó sẽ bị nhòe đi hết cả, nó sẽ mất hẳn chi tiết đường nét của nó đi với F cực thấp như thế này. Rồi, và bây giờ mở Trace Max lên và mình sẽ hướng dẫn mọi người cách thực hành lại hiệu ứng như thế này nhé. Rồi, và ở đây mình có chuẩn bị sẵn một khung cảnh như thế này, một con vịt, một cái hồ nước, một vài cái cành cây làm tiền cảnh và hậu cảnh, một vài điểm sáng, một vài cái đèn làm highlight cho khung cảnh này của mình. Rồi, và bây giờ chúng ta sẽ bấm Interactive lên để test thử xem như thế nào nhé. Rồi thì đây là hình ảnh lúc mà lần đầu tiên chúng ta sẽ bấm render ra. Thì như mọi người thấy thì lúc này mọi thứ trông rất là lộn xộn và không đẹp. Thì chúng ta sẽ bắt đầu làm cho nó trở nên tốt hơn nha. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu hướng dẫn mọi người vào mục đầu tiên, Depth Fill, và chúng ta sẽ xóa phông cho khung cảnh ở đây. Rồi thì chúng ta sẽ chọn vào camera của mình, chọn vào con vịt ra đây. Thì mình sẽ muốn camera của chúng ta lấy nét nhiều nhất ở khu vực con vịt này, và phía trước và phía sau nó sẽ bị xóa phông và làm nhòe đi. Nó tách riêng ra, chọn mặt top. Thì trong Corona Camera chúng ta sẽ có một thẻ tên là Depth Fill và Motion Blur. Mình
sẽ check vào enable ở mục depth field. Và chúng ta sẽ có một thông số tên là value ở đây. Thì value của chúng ta sẽ quyết định về cái focus distance mà chúng ta đề cập ở phần lý thuyết lúc nãy. Thì mọi người thấy một cái line ở đây. Thì khi mình tăng giảm cái thông số value này thì cái khoảng cách này nó sẽ di chuyển. Thì những cái đối tượng nào mà nằm ở cái điểm giao nhau của cái đường line này và cái object của chúng ta thì nó sẽ nét nhất. Ví dụ ở đây khi mình đưa cái line này vào khu vực con vịt này, đấy, thì con vịt này sẽ nét nhất. Và càng xa cái điểm focus point của chúng ta, đấy, thì mọi thứ sẽ càng mờ đi. Rồi, và chúng ta sẽ quay lại một nhìn cam và test thử xem như thế nào nhé. Rồi thì đây sẽ là kết quả mà chúng ta sẽ nhận được khi mà mọi người bật hiệu ứng là depth field lên. Thì như chúng ta có thể thấy thì hiện tại cái con vịt của chúng ta nó sẽ nét nhất, và cái khoảng không gian phía trước và phía sau của nó mọi thứ sẽ bắt đầu mờ dần đi. Và bây giờ để mà chúng ta có thể khống chế được về cái khoảng cách lấy nét và chúng ta xóa phông mạnh hơn nữa thì chúng ta sẽ đi vào thông số là f-stop để khẩu độ của camera của mình. Thì khi mà chúng ta giảm thấp cái thông số f này đi thì mọi thứ sẽ bắt đầu xóa phông mạnh hơn nữa cho mình. Rồi thì đây sẽ là kết quả chúng ta nhận được sau một thời gian khử nồi. Những đường nét của bokeh sẽ xuất hiện rõ ràng hơn. Và bây giờ để chúng ta có thể hiệu chỉnh được về những hình dáng của bokeh ở đây thì chúng ta sẽ vào trong Corona Cam và click vào thẻ là bokeh. Thì trong thẻ bokeh này chúng ta sẽ có hai phần mà mọi người sẽ cần để tâm đến. Thứ nhất là Aperture Shape, khống chế về đường nét của bokeh, những cái hình dáng của bokeh. Và thẻ thứ hai là Advanced Effect, khống chế về những cái hiệu ứng nâng cao của bokeh của mình ở đây. Rồi, chúng ta sẽ đi vào thẻ Aperture Shape trước nha, click vào Override. Thì ở dấu kiểm đầu tiên, Corona sẽ cho phép mình tạo ra bokeh với dạng là tròn như thế này. Và thẻ thứ hai là Flat sẽ cho phép chúng ta tạo ra những dạng bokeh góc cạnh hơn. Mình có thể khống chế cái số cạnh của bokeh và cái thông số là Black Count. Rồi thì sau khi mà mình đã có được một hình dáng bokeh cơ bản như thế này rồi thì chúng ta có thể vào trong thẻ là Advanced Effect để mà mình có những tùy chọn nâng cao hơn. Thứ nhất là về Center Bias. Khi mà chúng ta tăng cái hiệu ứng này lên thì cái hình dáng bokeh của chúng ta sẽ được thay đổi đi. Bokeh của chúng ta lúc này sẽ bắt đầu rỗng ở phần tâm và đặc hơn, sáng hơn ở phần rìa của mình. Chúng ta sẽ có thêm tùy chọn ở bên dưới Center Bias, đó là về Fitness. Khi mà chúng ta tăng thông số Fitness này lên thì bốn cạnh của màn hình của mình sẽ bắt đầu tối lại và bokeh của mình sẽ được ép
theo 4 cạnh này, và chúng ta sẽ có được một cái hiệu ứng bokeh sẽ xoay quanh cái tâm của bức hình của mình ở đây. Chúng ta sẽ tạo được một dạng bokeh xoáy như thế này. Rồi, và bây giờ chúng ta sẽ đưa những cái hình ảnh này vào thử trong môi trường render xem nó sẽ tạo được hiệu ứng ra sao nhé. Rồi, và cuối cùng sau khi đã tìm được một hình ảnh bokeh ưng ý rồi thì chúng ta sẽ bật Bloom and Glare Effect lên và ấn render thôi. Và bạn nào chúng ta muốn biết về Bloom and Glare là gì thì hãy xem lại những video trước mà bên mình đã update nha. Rồi thì video của mình cũng đến đây là kết thúc. Thì cảm ơn mọi người đã lắng nghe và theo dõi. Hãy nhớ like và subscribe để ủng hộ cho bọn mình nhé. Đó sẽ là những động lực để mà mình có thể tiếp tục ra thêm những video cho mọi người trong tương lai nữa. Mình là Tiến và một lần nữa xin cảm ơn và hẹn gặp lại mọi người sau nhé.